Mùa nắng nóng, nhu cầu sửa chữa, vệ sinh máy lạnh của người tiêu dùng tăng cao. Ở trước đây thì đa phần nhiều người thường chọn cách là tìm thông tin trên các tờ rơi hoặc là nhờ bạn bè, người thân giới thiệu. Mức giá cả hay là chất lượng dịch vụ cũng không được biết trước. Chế độ bảo hành hầu như là rất ít. Thế nhưng trong thời đại 4.0 như hiện nay, để phục vụ người tiêu dùng tốt hơn, tiết kiệm thời gian mà các thông tin về giá cả và thợ sửa chữa được công khai minh bạch, các ứng dụng kết nối giữa thợ sửa chữa và người tiêu dùng ra đời ngày càng nhiều. Ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh. Máy lạnh ở nhà bị trục trặc, anh Huấn quyết định tìm kiếm thợ sửa trên ứng dụng này. Với giao diện dễ sử dụng, anh Huấn chỉ mất vài phút để đăng tải thông tin và được nhân viên gọi điện chốt lịch. Sau đó, chưa đầy 30 phút đã có thợ đến tận nhà anh kiểm tra và sửa chữa máy lạnh. Nó tiện thứ nhất cho mình là thời gian nó thoải mái, mình dễ dàng đặt lịch để sửa chữa máy lạnh. Thứ hai là giá cả hợp lý, với lại chính sách bảo hành tốt. Hiện nay, trên thị trường có khá nhiều ứng dụng chuyên cung cấp dịch vụ sửa chữa, bảo dưỡng, vệ sinh máy lạnh, cũng như các thiết bị điện, điện nước, điện lạnh trong gia đình. Ví dụ như Fixme, Home Service, Thợ Tận Tâm. Điểm chung của các ứng dụng này đó là đều công khai minh bạch về giá cả trước khi có nhân viên đến nhà khách hàng. Thông tin cơ bản về các thợ sửa chữa, mức độ đánh giá ở những lần dịch vụ trước đó cũng được cập nhật công khai trên một số ứng dụng để giúp khách hàng có sự lựa chọn dễ dàng, tiện lợi hơn. Đặc biệt, khách hàng có thể chọn bất cứ khung giờ nào phù hợp để nhân viên đến nhà thực hiện dịch vụ. Thứ nhất là nó sẽ tối ưu được cái thời gian của mình và giá cả thật sự là minh bạch nữa, mình không phải lăn tăn về giá cả quá nhiều vì mình là phụ nữ, mình cũng không biết là những cái vật tư mua như thế nào hết. Mình cũng rất là an tâm khi mà những thợ rất là chuyên nghiệp, và cái an tâm nữa đó là cái sự mà an toàn tại vì mình ở nhà thì cũng một mình thôi. Đó, thì đôi khi mình cũng giao nhà lại cho bên sửa chữa đó, họ bảo đảm cho mình là sau khi mà họ làm xong thì sẽ không có mất mát những cái vật dụng ở trong nhà, nó là an tâm nhất là chuyện đó. Trong giai đoạn cao điểm này, các ứng dụng còn đưa ra những chương trình khuyến mãi để thu hút người tiêu dùng. Ví dụ như với ứng dụng Fixme, họ đưa ra những gói dịch vụ theo năm với mức giá rẻ hơn từ 20 đến 30%. Hay ngoài chế độ bảo hành dịch vụ thì còn kèm theo cả bảo hiểm mất cắp trong mỗi lần họ đến nhà thực hiện dịch vụ để khách hàng yên tâm. Nếu họ mua gói combo thì trong vòng 1 năm thì phần vệ sinh và bơm ga máy lạnh sẽ được làm miễn phí trong vòng 1 năm. Chúng tôi muốn ra cái ứng dụng này là để đảm bảo những cái quyền lợi cho khách hàng. Ví dụ như bảo hành tất cả thiết bị chúng tôi cung cấp và cái giá tốt nhất trên thị trường. Nhà sáng lập ứng dụng này cho biết, thời gian tới sẽ phát triển thêm tính năng mua thiết bị điện, nước trên ứng dụng với hệ thống khoảng 1.000 cửa hàng cộng tác ở nhiều tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Bình Dương, Đồng Nai để khách hàng mua được với giá cả cạnh tranh và có chế độ bảo hành rõ ràng.